With great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, discern the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tình chiến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye Ở La Hờ Đi Sa Miao Sân Phù Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đê Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai chen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good noble advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位上知识，阿弥陀佛。All right, we are on slide number 342 of the Amitabha Sutra. Tấm 342 của Kinh A Di Đà. It's talking about kalpas, measure of time. Nói về kiếp, 劫。我们现在讲劫，是时间的单位。It refers to the lifespan, average lifespan of humans. It starts from 10 years on average. Every 100 years, they increase by 1 year. So after 100 years, now the average lifespan becomes 11. Another 100 years then becomes average. On the average, people will live to be 12 years. And so on. You keep on increasing every 100 years by 1 year until you reach a maximum of 84,000 years. That's one increase. 我们在讲说一个每100年它就会增加1年，一直到10年。10年以后 I didn't get that concept. 每100年就增加一年，然后一直增加到8400年吗？84000年吗？ That's one increase. 一增。所以每84000年增加一次。And then from 84,000 years, it starts decreasing every 100 years by 1 year. So, and down to 10 years. That's one decrease. 一减。所以
每84000年一减嘛。From 84,000 years on the average, every 100 years it starts decreasing by 1 year on the average. So the average lifespan starts at 84,000 years. After 100 years, it decreases to 83,999 years. Another 100 years, it becomes 83,998 years on the average. 所以说84000年，每100年的时候，它就减1年。All right. So basically, one small kalpa is one increase and one decrease. So it's about 11 million years. 所以，一小节就是一小个增跟一小减。And there's something called a middle kalpa, which is 20 small kalpas, and great kalpa is called 4 middle kalpas. 而中节就是20个小节，那大节就是4个中节。And so thành cái kiếp gì? Kiếp là một tăng một giảm. Tăng á, là trong cái trung bình á, là cái mạng sống con người á, được trung bình là 10 năm. Cứ 100 năm ta lên 1 tuổi, 1 năm, có nghĩa là sau 100 năm nữa thì cái trung bình cái mạng sống con người là 11 năm. Thêm 100 năm nữa thì mạng sống trung bình con người thành 12 năm. Cứ tiếp tục tăng như vậy cho tới khi cái cao nhất á, là 8.400 năm á, thì nó là trung bình như vậy. Thì bắt đầu như vậy á, thì bắt đầu nó giảm xuống là cứ 100 năm nó giảm xuống 1 năm lại, tức là lúc mà 100 năm sau thì nó thành 8.399 năm. Trừ theo 100 năm nữa thì nó trừ thành 8.398 năm trong trung bình như vậy. Cứ nó xuống tới còn 10 năm thì cái đó gọi là một cái giảm. Tới một tăng một giảm là gọi là một cái tiểu kiếp. Tức một cái tiểu kiếp cái có nghĩa là nó khoảng chừng 16 triệu năm. Một cái trung kiếp là 20 cái tiểu kiếp. Một cái đại kiếp là bằng 4 cái trung kiếp. Ok, thành đây là cái đơn vị một cái kiếp mà thường nói đó. Thì Đức Phật ngài A Di Đà là đã giảng pháp từ khi ngài đắc được Bồ đề, khi thành Phật á, là 10 kiếp trước rồi, 10 đại kiếp trước á, đã thành Phật rồi, mà ngài giảng pháp từ lâu rồi, từ lúc đó đến bây giờ. So what happens is Amitabha, since he accomplished Buddhahood 10 great kalpas ago, he started speaking Dharma. He never stopped speaking Dharma. 所以他从这个十大劫以来开始说法，他到现在都还没有停止在说法。阿弥陀佛。Okay, any questions? Ai thắc mắc về chuyện này không? And he'll be speaking Dharma for a long, long time because his lifespan will be limitless. 所以，而且他会一直不停的说法，因为他的生命是无限的。This is out of compassion. He realizes one of the difficulties we face as cultivators is the ability to encounter the Buddha. You meet with the Buddha, then you makes it a lot easier for you to cultivate. Therefore, he purposely, on purpose, he wanted his life to be very, very long, so that more people has a chance to meet with him. For example, Shakyamuni Buddha, his lifespan is only 65 years. So he lived to be 80 years and then he passed away. So those who came to the world after Shakyamuni Buddha passed away doesn't have a chance to learn from the Buddha directly. So now, in contrast, Amitabha Buddha says, I'll be living for a long, long time so that people will get the chance to come and meet with me and learn from me directly. 所以，这是佛的这个慈悲，因为佛知道说我们会遇到佛在我们的生命里面是非常困难的，所以他 OK， thành ra Đức Phật Thích Ca Mâu Ni rất là từ bi,
Thích A Di Đà rất từ bi hơn nữa, tại vì ngài Thích Ca Mâu Ni là lúc mà ngài tới thế gian này là ngài chỉ có sống được có 80 năm thôi. Sau 80 năm thì nhập diệt thì chúng sanh sau này không gặp được ngài nữa. Ngược lại ngài A Di Đà Phật thì cố ý là muốn cái sanh bạn ngài rất là dài, vô lượng năm luôn, để cho chúng ta có rất nhiều cơ hội để mình được nghe ngài giảng pháp. Trust me, if you get to hear the Buddha speak Dharma, it sure beats a U2 concert. It's worth it. Or Texas concert as well. Right, Tex? We agree with that? Thành nhớ tôi khuyên là nếu cái gì mà có được mà nghe được Phật, có cái duyên mà gặp nghe được Phật giảng pháp thì nên mà đi. Nó còn quý giá hơn là đi tham gia mấy cái đại nhạc hội nữa. 法师说可以听到佛说法，绝对是非常值得的，会比去听那个演唱会还好，绝对的。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. 343. Moreover, Shariputra, that Buddha has measureless, limitless, or some kiyas of sound hearer disciples. The number is incalculable, so too is the assembly of bodhisattvas. Shariputra, that Buddha lands is adorned with splendor and virtues such as these. 又舍利佛，彼佛有无量无边声闻弟子，皆阿罗汉，非是算数之所能知。诸菩萨众亦复如是。舍利佛，彼佛国度成就如是功德庄严。Này lại này, xá lợi Phất, Đức Phật kia có vô lượng vô biên chúng đệ tử thanh văn, đều là bậc đại A La Hán, không thể tính đếm được mà biết được. Các chúng Bồ Tát cũng nhiều như thế. Này xá lợi Phất, cõi nước Phật kia thành tựu công đức trang nghiêm như thế. In this Western Pureland, you'll be in the company of mostly arhats, great arhats and bodhisattvas, and there are countless numbers of them. 在这个地方你会跟着大阿罗汉，会围绕被大阿罗汉跟菩萨们围绕无数的围绕着。Trong cái cõi Tây Phương Cực Lạc á, là những cái người đồng tu quý vị á, phần lớn hết á, họ đều là đại A La Hán hoặc là Bồ Tát hết. Thành ra những người đó mà rất nhiều. Thành ra cái sự hiện diện của họ làm cho cái việc tu hành chúng ta nó dễ dàng hơn nhiều lắm. Tại ở đây ngược lại ở đây giờ mình phần lớn mình gặp toàn mấy người mà toàn là ác hữu không, mấy người bạn không tốt không. Người ta cứ dù mình đi làm chung tầm bậy không, đi vui chơi, đi tham lam, đi kiếm làm tiền, làm chuyện tầm bậy không. Còn bên kia, bên Tây Phương Cực Lạc, cái vị qua được bên kia là toàn người tốt không, người ta khuyên mình làm chuyện tốt không, cũng bao giờ khuyên mình làm chuyện bậy hết. So what happened is that when the great advantage of the Western Buddhist Pureland is that you are surrounded by great people, virtuous people. Okay, they will advise us on the right things, on what to do. Whereas in our world here, in the Sara world, we are surrounded by evil companions who encouraged us to do things that are improper, things that are no good for us. 所以说，意思就是说，在这个净土里面，我们都是被这个善知识围绕着，而在这里呢，我们都是有这个恶友们。And so in essence, when you go to Western Bliss Pureland, you are surrounded by wonderful, wonderful, good knowing advisors who are Buddhists
disciples of Amitabha Buddha. They're born after him, and they all attain fruitions from his teachings. 所以在西方极乐世界里面，都是你会被善知识围绕着，他们都是佛的弟子，然后都有很great accomplishments， 都已经有得到。Thành quý vị tới cái cõi Tây Phương Cực Lạc là quý vị gặp vô lượng vô biên những người thiền tri thức mà có thể giúp đỡ quý vị trong việc tu hành được. Họ đều là đại A La Hán, họ hoặc là Bồ Tát, và họ là đệ tử của ngài A Di Đà. Họ đã sinh vào cái cõi đó, họ tu và được đắc những cái chứng, những cái quả, những cái thánh vị quả nhờ cái sự giáo huấn của ngài Phật A Di Đà. It is for sure that you born in the Western Bliss Pureland, you will obtain sagely fruitions from Amitabha's help. 所以说，当你往生到这个净土的时候，你是一定会得到修成正果。正果。It is from the vow number 14 of Amitabha Buddha, which says that if I become a Buddha in my country, I have a lot of arhats, I have a lot of pratyeka Buddhas, and they attain the proper enlightenment, and their number would be measureless. 在法藏第44愿中，什么东西啊？他说：“设我得佛，国中声闻3000大千世界，悉成圆觉，于百千劫悉共计较，知其数者，不取正觉，经果成，声闻无量，故不能持。” Thì cái đại nguyện thứ 14 của ngài Đức Phật A Di Đà nói rằng nếu như tôi thành Phật thì tôi nguyện trong cái nước của tôi, quốc độ của tôi sẽ có vô lượng vô biên thanh văn, vô lượng vô biên duyên giác. And these they are not the regular arhats, they're the great arhats with the mind for bodhi. 而他们都是回心向大之阿罗汉。Những cái vị đại A Hán này không phải là vị đại A La Hán thường đâu, họ là thiệt ra họ là đại A La Hán với cái phát tâm Bồ đề, họ muốn thành Phật. Ngược lại ở cái xứ mình phần lớn mình có rất nhiều vị A La Hán mà họ chuyên tu với pháp tiểu thừa, họ sẽ không được thành Phật. Và những cái vị đó không có được vãng sanh vào cái cõi Tây Phương Cực Lạc đâu. In contrast to our Saha land, where we have a lot of fixed nature sound hearers, and they are not bent on attaining bodhi, and they will not be able to obtain rebirth to Amitabha's Pureland. 而跟我们相对呢，在我们这里有很多有定性不回心者，他们没有想要，他们没有办法能够往生这个佛土。And there's a big problem here in our world, because if these arhats do not wish to become Buddhas and they enter nirvana, nothing can be done for them. 而这个问题就是，这些阿罗汉呢，他们不想要成佛，那他们入涅槃之后就没有办法可以做任何事情。Cái vấn đề nó khó khăn lắm, tại vì những cái vị mà A La Hán trong cái cõi ta bà này của chúng ta, mà nếu như mà không chịu phát tâm Bồ đề thì lúc mà họ nhập diệt
họ sẽ bị kẹt, họ sẽ kẹt, không cách nào giúp họ được hết. Cực kỳ nguy hiểm. Thành ra Đức Phật nhiều khi mình giảng ra, quý vị tưởng lầm là có những người thì thầy giảng là ta nói là ta chỉ trích mấy vị A La Hán, thì ra là họ mắng cho vị A La Hán để cho cảnh thức họ biết rằng là không được theo con đường đó. Con đường đó chỉ một đường tạm thời thôi, chứ đừng có tưởng là cái đường đó nó rốt ráo đó. Những cái vị mà theo nguyên thủy đó là đang bị kẹt rất là nặng. Thành nhiều khi giảng pháp Đại Thừa phải mắng cho họ, dùng lời rất là nặng để cảnh tỉnh người ta. Bằng dầu mình làm người ta giận, bằng dầu mình làm người ta như vậy, đi để mình trồng một cái nhân cho trong cái tiềm thức người ta biết rằng là con đường nó rất cực kỳ nguy hiểm, con đường bế tắc, và con đường nó còn tệ hơn là đi theo tụi ngoại đạo nữa, tệ hơn xa lắm. Thành nhiều khi mình phải nặng lời, nhiều khi mình phải xúc phạm người ta để mình trồng cái nhân, okay, để mà có thể trong tương lai giúp được người ta. Tại nhiều khi mình phải xúc phạm, không cách nào mình né chuyện đó được hết. Cái pháp Đại Thừa phải nói sự thật là nếu như quý vị mà chạy theo cái nguyên thủy á, quý vị cái kẹt nó cực kỳ nguy hiểm, không cách nào mà cứu được hết. So what happened is that when we speak Dharma and Mahayana Dharma, every now and then we approach the Hinayana, we bring them up, and sometimes we have to be to criticize them, to badmouth them, because it's necessary to remind them that their pathways will lead to a very dangerous state. If you were to follow the externalists, you still have the chance to be helped. If you are fixed nature Arhat or Pratyeka Buddha and you decide to enter Nirvana because you hate the suffering in this world, it's meaningless. This world is meaningless to you, and you decide to enter your own Nirvana, you cannot be helped anymore. You'll be suspended, and no one can help you. Not even the Buddhas can help you. And that is why when we speak Dharma, Mahayana Dharma, and we bring up these Hinayana practitioners, sometimes we on purpose offend them, insult them, because we want them to be aware of the dangers. They may not believe it, but eventually, the seeds might mature, and down the road they might change their way and turn towards the Mahayana Dharma to obtain liberation. Okay. 法师说，像这些有这个定性不回心的这些阿罗汉，他们小乘的阿罗汉，他们是没有想要成佛，所以有时候为什么大乘的教导会我不会翻译，会诽谤他们毁谤他们，或者是对，让他们希望他们有一天可以改变他们的心意，然后想要修道成佛这样。And you can tell that people are in trouble when they refuse to seek instruction. They refuse when they close their mind they become close-minded. Quý vị để ý coi, những cái người mà cái tâm người ta nó hẹp hòi là những cái người mà đang bị kẹt, người ta không biết. Okay. 法师说，而且你知道，这些人因为当他们有问题的时候，他们就关起来，他们不愿意去寻找答案，这样子帮助。Any questions? Ai thắc mắc gì về chuyện này không? Yes, Thomas. Stuck refers to the fact that they can no longer make progress towards Buddhahood. They're suspended, like they're suspended forever. They cannot never get out of there.
that nirvana or residues is extremely dangerous because you're stuck there. You cannot ever get out of it. If you choose to enter it, you cannot get out of it. There's no way to get out of it. Even Buddhas cannot find a way to get out of it, help you get out of it. That's why it's so dangerous. Who is it that gets stuck? These arhats and the pratyeka Buddhas. Let's say you cultivate and you reach 4th stage arhat this lifetime, and you experience all kinds of bliss. And then you look at the world you live in, you say, why do I have to live here? This happened to a lot of the Buddhist disciples back then. He says, I reached arhatship, I realize that everything around me is suffering. This life it ain't worth it. That I'm not interested in making money, I'm not interested in love, I'm not interested in anything. Because it's all suffering, it's all meaningless. So what do? They say they choose to enter nirvana. What, how? They take a knife, they stick it in their throat, and say goodbye. That's one way. If they do it like that, if they enter nirvana, that kind of with residues, the nirvana, they suspend it in emptiness, and they cannot get out of. Okay. Whereas if you were to follow the externalists, you follow the Rajesh. You remember there's an old man who used to be in Oregon who drove around 23 Rolls Royces in my time, maybe a little bit before your time, Thomas. But the people like that who are deviant teachers, but they have no dharma that will cause you great harm by suspending you in emptiness, in nonsense emptiness, one-sided emptiness. So at least, even though you follow these externalists, you fall to the hells, we can still go down to the hells to help you out. But if you choose to enter the nirvana with residues, there's no way to help you at all. This is why sometimes we are very critical of the arhats for that reason, to remind them that they are on a very dangerous path. Do not go to the ultimate, because you do, you will get into big trouble. Okay. 法师就说，基本上他的问题就是说，他问法师说，到底是怎么样的被卡在那边？那法师的意思就是说，基本上像很多这个阿罗汉及辟支佛，他们比如说修到第4果阿罗汉以后，他们就觉得生命没有意义，于是他们就入涅槃以后，所以当在这时候佛都没有办法帮助他们，所以那是非常危险的，所以才会对很多菩萨跟佛才会对他们非常的Let me put it in no uncertain terms for you. I run into a lot of Hinayana people, okay, who looked at Mahayana people as deviant teachings. Nói cái cách rõ ràng cho quý vị đừng hiểu lầm cho tôi. Tôi gặp rất nhiều người bên tiểu thừa và nhìn những người tu đại thừa chúng tôi với ánh mắt nghi kỵ, khinh thường, nói là cái pháp họ là cao minh hơn pháp đại thừa. They think they have a superior dharma over the Mahayana dharma. Okay? To these people, I tell them, it's bunk. You are a bunch of idiots. And be very clear about it. Okay? You will get stuck. Okay? You practice Hinayana Dharma, it's okay, temporarily. But it's important here, you practice it and you seek Bodhi. Then it's okay. 法师说，很多这个小乘佛教的修行者，他们觉得大乘是邪，就是另外一个邪教这样子。就是那法师说，那个你修行修到修小乘修很容易就会
如果不发菩提心的话，很容易就会停在一个地方，没有办法继续前进。Quý vị có biết không? Tôi gặp rất nhiều người bên tiểu thừa đó mà họ hơi ngạo một tí, ok, ngạo một tí, họ dám nhìn những cái người mà bên đại thừa, tu đại thừa một cái ánh mắt mà thiếu cái sự kính phục. Họ nghĩ là họ biết, họ nghĩ là họ coi thường đại thừa một tí. Họ không hiểu rằng cái pháp họ tu đó là cái pháp bế tắc. Họ tu mà họ tu như vậy họ sẽ bị kẹt, mà kẹt cực kỳ nguy hiểm, tại vì thoát không có được. Đã mà lỡ dài nhập vào cái niết bàn hữu dư đó một cái là không cách nào cứu được hết đó. Thành ra Đức Phật không phải cái miệng tôi không, mà Đức Phật đã từng chửi họ rồi, những cái vị tổ sư đã từng chửi họ rồi, nói cái đồ tầm bậy không được. Ok, thành ra cái họ không có cái pháp để mà giải thoát được. Ok, cái trình độ thấp quá mà cứ tưởng mình giỏi, thế đó là cái đó nó quá thông thường đấy. I run into this too often. The people's level is too low and they think they're hot stuff. They don't even realize they are stuck. They're so confused. It's the most confused one who think they're so clear-headed. Những cái người mà tối tăm nhất cứ nghĩ là mình biết hết tất cả. Cái người biết hết đó bao giờ cũng khờ dài cũng là không biết gì hết đó, không lồ ra gì hết đó. Còn mấy người mà không biết á, thiệt sự không biết á, là cứ nghĩ mình giỏi, cứ nghĩ là cái gì mình cũng rành hết. He says, I see this too often. Those who wisdom, they appear to be like ordinary. There's nothing special about them. It's the one without wisdom who think they're so bright. They think that they're so special. Yes, John. Is it because of what we know is our ignorance? That's right. Precisely. This is exactly the stumbling block. Okay, that only Mahayana has the Dharma to undo that. It's something called the attachment to Dharmas. Cái này ông nói rất đúng, tại ông đọc sách nhiều lắm. Ông nói là cái phải lỗi họ bên cái nghiệp bên tiểu thừa nguyên thủy ấy, cái tội tày trời của họ là nào? Họ chấp vào cái hiểu của họ, chấp vào cái biết của họ. Ok, đúng, rất là đúng. Tại vì cái đó gọi là sở tri chướng. This is what they call in Chinese 所知障. What you know, Amy, is what keeping you stuck where you are right now. People don't realize it. And there's no Dharma to undo that unless you cultivate the Mahayana Dharma that has a way to help you escape that. Okay? The Hinayana Dharma, no matter how superior it is, has no way to get beyond that. They discover the wisdom is so profound that they get enamored with it. Whereas in Mahayana, we are not that enamored with our wisdom, with what we know at all. Quý vị có biết không? Khi mà quý vị theo cái pháp nguyên thủy mà tu á, quý vị mở cái huệ ra, cái huệ nó kỳ diệu dễ sợ, nó thích thú dễ sợ lắm Quả Ngân. Thành ta thấy được cái huệ đó, ta thấy cái huyền diệu của nó, ta thấy được cái thần thông đó, thấy hay quá đấy, họ mê cái đó. Cái gọi là chấp pháp chấp. Tức có nghĩa là cái hiểu biết của họ, cái thấy của họ làm họ kẹt. Có bên đại thừa mới có cái pháp gỡ được cái đó thôi. Tại sao? Tại cái tâm thần của đại thừa là không bao giờ quan trọng cái hiểu biết của mình hết, không bao giờ quan trọng cái đó hết. Cái người mà có trí huệ là cái người mà không biết gì hết đó, biết mà coi như không biết. Còn cái người không có trí huệ, cái tưởng mình giỏi, cái tưởng là cái gì mình cũng biết. Đừng nói tôi biết rồi. Được. Tôi biết mà. Bây giờ nghe mấy người như vậy không? Tôi nghe hoài, cái chùa nào tôi tới cũng nghe. Được rồi thầy đừng nói tôi biết rồi, con biết rồi. Nói luôn nó tới hoài. Không biết đâu.
Tôi dạy gõ mỏ không á, dạy chuyện đó không, mình làm chưa được như thế. Cứ nói là mình biết. Cái khổ của cái chấp pháp là vậy đó. Mình tưởng mình biết thiệt, mình biết hơn người ta một tí thiệt. Nên cái biết đó nó làm mình kẹt. Cái tu pháp đại thừa là dạy cái vị biết để cái vị xả cái biết đó luôn, không chấp vào cái biết đó. Bởi vậy cái dân mà nguyên thủy đó, cái dân tiểu thừa đó, cái dân bị kẹt rất là nặng. Tại vì họ thấy được cái chiều sâu của cái hiểu biết của họ mà hơn tất cả cái thế gian pháp họ có thể thấy được. Họ chấp vào cái đó, họ nghĩ cái đó là cái hay nhất rồi. Họ không biết rằng á, muốn cái hay hơn nữa là bằng xả cái chấp đó luôn, họ mới thấy được cái hay hơn nhiều lắm. Thật phải chửi cho họ nhớ là đồ ngu. Tôi nói chi thẳng, tôi chửi một cách thẳng thắn, tôi không có ngại chuyện đó. Tôi nhìn cái mặt nó đồ ngu, tôi không biết, cái tưởng giỏi. Nhớ như vậy, cái người giỏi á, ok, không bao giờ chấp cái biết của mình hết, không bao giờ chấp cái giỏi của mình hết, mới gọi là người giỏi. Cái người dở mới chấp vào cái giỏi của mình. Bác đồng ý không? Cái vị đồng ý cho đó không? Phải không ngư? Cười. What did I say? That's right. So Chitang is very important. What happened is that the Hinayana Dharma practitioners, they develop the wisdom is inconceivable. It's incredible wisdom they have. And in discovering that, they become enamored with that. They get stuck with that. They say, this is the best that I've ever seen anywhere. So they naturally, you think you're so hot. You think you're so special. Whereas in Mahayana, okay, we do not allow ourselves to become close-minded. 所以说，小乘佛教的修行者，他们所修行所得到的智慧是非常大的。那他们因此而就觉得，他们懂非常的多，所以他们就会有这个所知障。那而大乘的反而就觉得他们学到的不会觉得他们学到的很多，不会觉得自以为懂得很多。To spell it out more clearly for you, Hinayana Dharma is a Dharma that enables you to attain 4-stage Arhatship Pratyeka Buddhahood. However, in the teachings, there's something called the Bodhisattva or the Buddha, which they know is not the same as the Arhatship or Pratyeka Buddhahood. And yet they have no Dharma to reach it. That tells you how limited they are. Okay? 所以说，小乘佛教可以让你证到4果阿罗汉以及辟支佛。那但是他们也知道说，可以成佛以及成菩萨，但是他们没有法门可以帮助他们到達那邊。Nhắc lại cho quý vị rõ ràng, bên cái pháp nguyên thủy đó, là cái pháp để luyện cho họ đắc được A-la-hán, đắc được Bích Chi Phật. Thì trong cái lời giáo huấn của họ, trong cái kinh giáo của họ, kinh điển của họ thì nói rằng có một cái cảnh giới tên là Bồ Tát, có cảnh giới tên là Phật, mà nó khác cái cảnh giới của A-la-hán, khác cảnh giới duyên giác, mà họ không có cái pháp nào để mà đạt được cái cảnh giới đó. Thành cho quý vị thấy là cái trình độ họ nó bị kẹt ở chừng nào, họ không có cách nào mà tới nó được hết. Thành ra những người tu nguyên thủy đó, họ tự cao một cách vô lý lắm, tại vì họ chưa đắc được hết tất cả cái pháp. Có gì đâu mà cái gì mà kiêu ngạo làm cái gì, tự mãn làm cái gì. Okay. All right. Any questions about this? Ai thắc mắc về cái chuyện này không? And this is a big battle in Buddhism because it's not only about the Hinayana, Mahayana. The Mahayana people are more concerned about Hinayana people being stuck. That's all we care about. Whether you think your heart is not your problem, not ours. It's the fact that the Mahayana Dharma is designed from the outset to help you not get stuck in that problem that we will eventually
You have to plant the seeds, not to get stuck when you get there. Tại vì cái pháp Đại Thừa mình nó hay ở chỗ là quý vị tu pháp Đại Thừa là quý vị không hiểu rằng cái người thầy của quý vị đang giúp chị trồng cái nhân để khi mà quý vị tới cái cảnh giới đó quý vị không bị kẹt. Còn cái tuổi nguyên thủy đó, họ không có được cái nhân để mà giải thoát. Tại khi họ tới họ bị kẹt. Còn Đại Thừa mình là đang trồng, giúp quý vị trồng cái nhân để lúc mà tới đó không bị kẹt. Nó khác cái chừng đó thôi. 所以重点不是在争论大乘小乘的好或坏，而是说大乘法门可以帮助这个小乘，不要卡在那个程度，不会进步。Okay, yes, John, you have a question here. Two questions. Are the proper seeds essentially humility and knowing that we are dumb? That's how it protects us from getting stuck. No. No. It could be some false modesty as well. Just because you deprecate yourself doesn't mean you will not get stuck. Not necessarily. Like the Chinese, they say, "Oh no, I'm not as good as you are." But they, it's a false modesty. Okay, it doesn't count. Only Chinese people know that. They're falsely modest, and we don't. I don't buy that. I look at them and say, "No. You don't mean what you say." See, in Mahayana, we're very direct. We tell exactly how we think, what we think. Okay, so then what is your saving grace in Mahayana? It's not modesty. Modesty is only one manifestation of it. And the second question: why is going to Nirvana it's a one-way street? That is, once it seems like when you're talking, once in, that's it. I don't understand much about it. It's just the way it is. When you get suspended in nowhere, in no man's land, something called emptiness, a one-sided emptiness. You there, it's where it is. Where is it? Let me describe to you where it is. The one-sided emptiness is one speck of sand in the Ganges rivers. There's one small speck of sand where it's called one-sided emptiness, where you can get stuck there and you're never able to extricate yourself. That's how dangerous it is. It's a death trap. You cannot get out, period. No one can get you out. Yes? Master, for Tibetan Buddhism, do they have the same problem? Depends on what sect. They have a lot of groups. Some of them do Hinayana Dharmas as well. Okay. I thought Tibetan Buddhism is one. No, they have a lot of sects, and some of them are deviant, some of them are okay, some of them are Mahayana, some of them are Pureland. So it's lots of different things. But some of them are Hinayana, so they get stuck as well. You see, speaking of different things, you see, you have to be careful about that, because Mahayana has no marks. It's markless. So if people are cultivate whatever Dharma they cultivate, and they emphasize certain manifestations, then it's not Mahayana. That's how you can tell. Mahayana is wide open. There's no mark. It's there and it's not there either. It's all embracing. Anyway, I can't explain too much. You guys get too confused about it. Just tell you that today's point, if you see anyone that wears Hinayana clothing,
stay away from them. Period. They're bad news. Cho nó thẳng cái vị luôn, ngày hôm nay nói cho nó hụt toẹt ra luôn. Những người thầy mà nguyên thủy né họ đi, dạy cái vị tầm bậy không. Why do I say that? Because if a true Mahayana teacher will never on purpose confuse you about where you should be heading. Nói cái vị rõ ràng, cái người thầy mà dạy đại thừa đó không bao giờ làm cái gì để tạo cái sự hồ đồ trong tâm mình mà không biết mình đi hướng nào. Không bao giờ mặc cái đồ nguyên thủy để cái vị nghĩ cái nguyên thủy nào là đàng hoàng đâu, không bao giờ hết đó. Không bao giờ dạy cái gì dẫn vào cái đường bế tắc hết. Ok, gặp mấy cái người đó chạy đi, chạy dài đi, đừng có dạy, tới đó là bị vạ. 法师说，那个重点就是 stay away from Hinayana people. I'm pissing a lot of people off. 就是怎么讲呢？就是你们要注意，当你们看到这个小乘佛教的修小乘佛教的人，因为真正大乘的老师是不会，是会很清楚的告诉你说，你們是應該要走哪一條路的。But to be fair to them, I know of some people who wear Hinayana clothing, but actually they are Mahayana teachers. Okay? Those are special cases. I can tell, but you can't. So it's best, and my advice is to you who are uninformed, it's safer for you to stay away from them because they are trouble. They lead you into trouble. They confuse you. That's what they do. 但是法师说，就是说还是有一些特殊的状况，就是他们是小乘佛教的老师，但是他们事实上是大乘佛教的老师，但是我们没有办法辨別，那只有老師可以辨別這樣子。Okay, any questions, comments? Yes. Định tịnh là họ nằm tu về cái định, cái thiên định, mà họ chấp vào cái định của họ. Cái định gọi là vô mie sầu định, diệt thọ định. Okay. Cái định nó rất là hay, rất là tuyệt vời. Tại họ nhập vào cái định ở một cái rồi họ bị kẹt. Họ rất dễ bị kẹt. Okay. Thành ra cái định hằng sướng quá này, hằng tuyệt vời quá này, thì họ nhìn vào đó họ chấp, họ nghĩ cái đó là hay quá rồi, không có cái nào hơn cái đó được. Họ cũng hiểu rằng còn hay hơn nhiều nữa. Tại họ chưa được trong cái nhân là không được ngừng ở đó. Họ quái cái đó là cái rốt ráo. Thành bên Đại Thừa mình nói lúc mà con tới cái chỗ gọi là diệt tầng định nó, diệt thọ định nó, không được kẹt nữa con. Thằng con còn cái hay hơn nhiều nữa. Người thầy khác chứ đó. Thế hồi này ông kia ông hỏi là tại sao mà mình khiêm tốn được không? Không, khiêm tốn chưa đủ. Cái quan trọng là còn người thầy dặn trước mà là con không được kẹt, và người thầy không cho phép học trò kẹt. Cái người nguyên thủy tu mà không chịu nhìn người khác mà có công phu hơn làm thầy đó, họ bị kẹt, họ gỡ không được, không tin ai mà gỡ. Tái hài dễ sợ lắm. Nhưng phải chửi ngay lập tức. Lúc đầu phải chửi nó, mày ở đồ ngu, không được kẹt, đi con đường là sẽ bị kẹt. Tại vì họ đi cân cao á, họ tên nhì quả 8 quả một cái, một động nhì quả 8 quả tôi thấy là kẹt cứng hết. Họ nghĩ là họ sắp đắc từ quả là nhất rồi. Là không nghe ai rồi, không hiểu đang bị kẹt, sắp bị kẹt tới nơi. Nói tiếng gì có ai hiểu được không? Nói tiếng Quế có ai hiểu được không? Tôi giảng cái gì nghe, nói tiếng này dịch lại tiếng Việt cho quý vị nghe một lần nữa. Tại tiếng Quế nó nghe nó nặng nề, nó khó hiểu lắm. Là
Cái định tính là gì? Cái định tính có nghĩa là họ kẹt vào cái lạc, cái thiền định, cái lạc của cái định của họ. Họ cái định tên là diệt thọ định. Cái diệt thọ định đó, nó hay, nó thâm sâu và nó tuyệt vời vậy sao? Thành họ vào cảnh giới đó họ sướng vậy sao? Họ sướng cực kỳ sướng. Thành họ chấp vào cái sướng đó. Thành ra họ nghĩ cái đó là nhất rồi. Họ không biết rằng là có những cái định khác nó hay hơn nhiều nữa. Thành ra cái khác biệt ở chỗ đó. Cái người mà tu đến đại thừa đó, ông thầy ông dặn trước, ông nói là lúc mà con tới cái chỗ tên là diệt thọ định đó, không được bị kẹt. Thành lúc tới đó không bị kẹt. Còn những cái người bên nguyên thủy họ tưởng cái đó là nhất rồi, rốt ráo rồi, thì họ tới đó họ bị kẹt cứng rồi, mà thoát không được. So I had to translate into Vietnamese twice because one is a central dialect where only I and Heng Liang and this Bhikshuni here understand. None of the other Vietnamese can understand. We have our own dialect. And I explained to her that what is this fixed nature sound ahat? The fixed nature here refers to the fact that they enter this samadhi called the extinguishing of the feeling samadhi, which is a wonderful samadhi. You feel wonderful. It's incredible. It's inconceivable. And because of that, it's this inconceivable state. They get stuck with that. They think it's ultimate. They don't realize that it's nothing yet. And this is the difference, John, between the Mahayana and Hinayana practitioner. It's not about false modesty or humility. It's about the fact you have a teacher who says, I know you're going to get, you're drawing near that. I'm giving you a warning. It's going to be wonderful, but it's nothing to write home about. It's even more wonderful things down the road. So don't get stuck. The difference is not modesty. The difference is that you have a teacher and you believe in your teacher. Okay? Yes. Fixed nature 的中文是什么？Fixed nature 的中文。Fixed nature is定性。定性罗汉。And what's the other samadhi? The samadhi is called 灭受定。灭受定。受是感受的受。灭受定。灭受定。这个是罗汉的定。所以说，这个当这个罗汉可以入这个灭受定以后，那个感觉就是非常非常的好。那法师的意思就是说，这通常这个老师会跟他说这个定很好，你会感觉非常的好，但是这个不是你要一直去追求的东西。Okay, Roberta, I thought of something. Pay attention. I have a fun game for you to remind me to teach you during the drive home. Okay, I just thought of something that I could teach you to deal with the thing we talked about this morning. It's a skill that you have already. You don't know how to use. I will teach you how to use it. Okay? You can pay me later. The skills that you guys have that you don't know how to use. That's all. Anyway, speaking about this, I just thought of you because there is a skill that you already have that you don't know how to use yet. That would fix the problem we talked about this morning. As soon as you walk in my door, that problem you have, it could be fixed just like that. I taught you the slow way. As we mentioned this Dharma here, I remember that you actually are able to fix that problem instantaneously as well. Well, I never taught you that, so I should teach you.
Alright. Tôi đang nói chuyện đệ tử tôi là buổi sáng nó tới, bà tới nhà tôi thì bà có cái vấn đề bà thắc mắc, vấn đề là lái xe chung, tại nhà gần nhau thì lái xe để tốn tiền xăng một tí. Bà tới bà than phiền một chuyện, tôi chỉ bà một cái phương pháp để giải quyết cái vấn đề đó. Thì giải quyết xong tôi mới ngày nên bây giờ nói cái chuyện này tôi mới nhớ sực lại là bà có một cái khả năng khác mà tôi quên dạy bà mà người khác không có. Thầy mình dạy bà phương pháp bà giải quyết vấn đề bà trong tức tốc, giải quyết ngay lập tức chứ không cần phải đợi. Tôi dạy bà phương pháp chậm, bây giờ mới nhớ sực là bà có thể có phương pháp lẹ hơn nhiều, bà không biết xài. Alright, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. So you say extinguishing the feeling skanda? Does that correspond to that? Yes. That part of the Shrangamana Sutra over there? Yes. Yes. Hello there. Translate.灭受定是 something about skanda。灭受运。运是什么 ？skanda 运。然后呢 ？I wasn't paying attention。的定。这个定是灭受定是什么？是什么受？这个是那个受孕的受。What was his? Never mind. I don't need her translation anymore. It's too late. Cái câu hỏi là cái diệt thọ định là cái gì? Là tôi nói trong cái kinh, ông nói trong cái kinh Thủ Lăng Nghiêm có cái gọi là cái ngũ ấm đó, thì cái thọ là cái thọ ấm đó, tôi nói đúng. Cái đó là cái thọ ấm đó. Diệt cái thọ luôn, không còn cảm giác nữa. No more feelings. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Yes. With that, in that state, you would still have pleasant and painful feelings? Or you No. wouldn't have them? You have none. No more feelings. Zilch. Feeling meaning physically pleasure and pain, or Yeah, either pleasurable or unpleasurable. For example, your girlfriend looks in and says, I love you, you feel nothing. Isn't that wonderful? Ước say, maybe good. She gets me all the time. With her love, words of love. As soon as you feel pain, you can put a stop to it immediately. As soon as you feel cold, you can put a stop to it immediately. As soon as you feel warm, you can put a stop to it instantaneously. Is that samadhi? Isn't that cool? You're free. As soon as you feel hunger, gone. As soon as you feel agitated, it's gone. It's that incredible it is. Okay. Cái này á, cái cảnh giới nó hay với sự cảnh giới nó cực kỳ hay là quý vị đang lạnh, hết lạnh ngay lập tức, đang nóng, hết nóng ngay lập tức. Quý vị ông xã nói anh yêu em, hoàn toàn không thấy, không có đụng đậy, không có cái cảm giác gì hết. Ok? Cái định nó hay vậy đó. Mình hoàn toàn có tự chủ. You are in control.
所以他问说，在那个定里面是不是就没有感觉这样子？那法师说，只要你有任何的感觉，你可以马上就停止它。Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Would the leg pain stop? What do you think? Sư bà nghĩ sao? Sách vở nói sao? Nói đi mà, đừng có giận. Nói đi. Mệt quá hả? Tội nghiệp chứ. Ta sao mệt vậy? Hãy ngồi nghỉ tí đi, ngồi nghỉ đi. Đừng có làm quá nha. Khi mình mệt như vậy, mình nhập cái định này một cái, như Hương biết sao, hết mệt ngay lập tức. Bởi vậy cái người Bồ Tát ta có được cái sức này, thành lúc mà ta không có sợ mệt về vậy nữa. Ta cứ làm xong người ta mệt một cái, ta ngừng, ta nhập định một cái, hết mệt ngay lập tức. Cái khỏe lại, trẻ lại ngay lập tức. Đã không? Thành ra mình sống bao lâu cũng được hết. Thích không? Không cần vãng sanh nữa. I asked Venerable Bhikshuni, could you say something? Say, I'm so tired. I work so hard. I'm so tired. I say, even when you're tired, you enter the samadhi, no longer tired. Actually, as soon as you enter the samadhi, you feel rejuvenated. This is what the arhats and bodhisattvas has endless strength. They can work and work and work and work and work. Okay? So, did you answer, was there leg pains? No. The question originally is about the leg pains. Right, but I didn't hear an answer. You didn't hear the answer? Not in English. I avoided the answer. Very good. No one noticed. Only you noticed. Cô bắt chẹt tôi né cái trả lời câu hỏi là cái chân nó bớt đau không? Mà cô này cô bắt chẹt tôi, nó tại sao thầy không trả lời? Tôi nói tại thầy né, thầy không muốn trả lời. Translate and then we can pursue that matter. 所以福慈法师就问说，那海脚会不会痛？那后来法师就说，法师的回答是，你就是很累的话，你也会马上，你入这个定以后，你也会觉得不会很累这样子。所以这是为什么菩萨可以做很多很多的这个工作都不会觉得累。那我就问说，那可是我没有听到那个会不会脚痛的回答这样子。Okay, what really matters to all of you? Leg pains. Will the leg pain stop? Bây giờ cái chuyện quan trọng, chuyện đại sự. Phần lớn quý vị là ai cũng sợ cái chân nó đau đó. Nhập cái định chân nó hết đau là không? Yes. What do you think? No? Roberta says no. Bà học trò tôi nói là không hết đau. Where is Janice? Janice, come here. Jasmine, does it still hurt? What do you think? I think it will not, but the problem is that we cannot get into this mind. Okay, and she straddles both boats. This is something called the extinction of the feeling samadhi. And the question is for in this samadhi, and have you been listening on the MP3? So in this here, there's no cold, there's no hot, there's nothing. Okay, you can, and so the true question is, will the leg pain stop? Huh? It will not stop. Okay, so I have another opinion. No. Okay, so only Jasmine thinks that this is possible. Yes. Yes. The question is, how much space it takes us to go to that samadhi before we to get to that level of samadhi? A lot of pain. It's a lot of pain. Yes. Right.
So by the time you arrive there, you might. It doesn't matter anymore. The pain doesn't matter anymore. It's beyond that. So. Yes. Yes, Janice. I realize that when I pay attention, then it starts hurting, but if I'm not paying attention, then it doesn't hurt. This woman is going crazy. Do not ever do it the way she does. Did you hear that? Did you hear that? He says, if I pay attention, it hurts. I don't pay attention, it doesn't hurt anymore. I say, well, what kind of cultivation is this? Just the opposite of it's supposed to be. The answer is no, it doesn't hurt anymore. Nếu vì nhập cái định này nó không có đau nữa, hết đau chân nữa. Ngay lập tức nó hết đau, ngay lập tức. No more leg pain, period. 答案就是没有。 Yeah. Sao? Yeah. So, can you help me teach us how to get there? You get there when it's time. Quý vị sẽ tới đó khi quý vị đủ chân nó đủ đau tự động nó sẽ tới. My answer is when your legs hurt enough, you get there. Your legs hurt enough and you do not give up, you get there. Cái chân nó đau mà quý vị không có bỏ cuộc sẽ tới đó. Còn chân đau mà bỏ cuộc sẽ không tới được. Yes, Lan. You know. Tại họ chấp vào cái đau thôi, cái đau nó tới nó sẽ đi, có gì đâu mà chấp nữa. Mấy cái người dốt họ cứ chấp vào cái đau hoài. Cái người mà có căn cơ, người ta nhìn cái đau đó là cái đau tạm thời thôi, nó sẽ hết. Không cần chấp nữa. Thành cái phương pháp mình luyện là mình ngồi mình chịu đau để mình nhìn cái chấp của mình. Nếu mình thấy được cái chấp mình thì nó đâu có đau, nó đâu có gì mà đáng nói đâu. Những cái người mà vẫn chấp vào cái đau của mình là cái nhìn hoài mà cái tôi ghét cái này, tôi ghét. Cái tâm mà ghét cái đau đó là không bao giờ hết cái đau hết. Chỉ chừng nào á mà nhìn cái đau mà chấp nhận cái đau á là nó sẽ hết. Còn ngồi đó mà cứ thang lên thang xuống, sao đau quá. Sao mà khổ như vậy, sao tu mà khổ như vậy là không bao giờ nó hết cái đau đấy. Mua đến 10 vạn cái bài vị mà oan gia trái chủ nó cũng không bao giờ nó hết cái đau đấy. Nên tôi cái mua đi con, cái thỉnh đi con. Thầy cứ mua khoảng chừng 1 triệu cái oan gia, bụng như ngày nó hiểu đúng rồi, nó có gì đâu mà chấp, là bụng như hết đau lập tức. Không cần mua một cái nó cũng hết đau nữa, mà mua 10 cái nó cũng hết đau. Mình nói hoài mà không hiểu. Không được chấp vào cái đau đó. Cái đau là mình chấp nhận cái đau. Đau là tại sao? Đau là tại mình trả cái nghiệp của mình thôi. Mình chấp nhận trả cái nghiệp mình đó, nó không thể nào làm mình phiền não được. Nó đang làm mình tối tâm, mình chấp nhận cho mình làm tối tâm. Ok, mình làm tối tâm đã là xong. Mình chấp nhận cái nghiệp của mình thì nó trả lẹ lắm. Còn mình ngồi đó mình cứ thang lên thang xuống, sao mà sao thầy ông ác dữ vậy? Tôi có đời tôi được, tôi được 50 năm trời, tôi tu ngon lành nhớ sợ, ngồi gì cũng được hết. Gặp ông này một cái, ông nói dịu ngồi sắp bằng một cái, bây giờ ngồi không được nữa. Sao có kỳ dữ vậy? Là cách nào? Đó là một cách. Đúng. Bây giờ hiểu, dễ sợ chứ. Cái pháp tu dạy quý vị nhiều phương diện, cái gì để trừ cái đau mà quý vị không biết. She said, I spoke a lot. I said, the reason it hurts is because you dislike the pain. As long as you dislike it, it will continue to hurt. 法师说，你们 There's 会 no way to escape it. If you accept it, you endure it,
it goes away a lot quicker. And it ceases to bother you. 说你们会觉得痛，是因为你们不喜欢那个感觉。如果你接受它的话，它很快就会消失。It's not about the hurt. It's about you attaching to your being hurt. Is it clear? Còn nghe có rõ không? Cái chuyện mình ngồi mình kéo chân lại là cái máu nó không lưu thông, tự động nó sẽ đau. Đau là chuyện đương nhiên rồi. Tại vì cái pháp nó cho quý vị nhìn thấy cái chấp vào cái khó chịu của mình. Mình ngồi đương nhiên là phải khó chịu, đúng không? Cái chân nó tréo sao mà không khó chịu được? Máu đâu có chạy đâu, sao không khó chịu được? Cái pháp á, phương pháp luyện là bắt quý vị làm như vậy để quý vị nhìn vào tại sao mình chấp vào cái không khó chịu, chứ không phải là mình không khó chịu được. Hiểu ý tôi nói gì không? Cái tâm mình đang chấp vào cái khó chịu của mình, không cần thiết. Nếu mình không chấp vào cái khó chịu đó, cái khó chịu nó xong rất là lẹ. Còn mình cứ ngồi đó mà chấp lên chấp xuống là không bao giờ nó hết. Nên đều sư bà có nhắc một cái chuyện, một phương pháp mà khác tôi dạy là sao? Ngủ một cái nó không còn đau nữa. Đừng có tháo chân ra. Ngồi đó chừng nào ngủ gục luôn là không biết đau rồi nữa. Đó là một cái cách để mà gỡ cái đau luôn, nó có biết không? Nó dễ sợ như vậy. Xếp bằng đi cho nó đau đến độ mà nó ngủ gục luôn. Lần sau sẽ ngồi lâu hơn, đúng không? Vì lần sau nhớ lại, ôi sao mà cái đau nó khó chịu quá, ngủ gục không được nữa. Ngủ hết đau rồi. Cái đau là tại vì cái ngã mình đó, nó than phiền, nó không thích. Chứ còn cái đau không đau là đâu gì quan trọng đâu. Okay, any questions, comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Yes. Thứ nhất là hồi lúc mà mới tập học thiền đó này, cái đau đó khó chịu lắm thế này, đau chịu không nổi thế này. Nhưng mà bây giờ ngồi lâu rồi, cái đau đó không cảm giác đau như cái đau mà hồi lúc ban đầu thế này, cái đau mình chịu được, mình ngồi được đâu. Nó không có bó đời nữa. Thì con làm được. Cái là thứ nhất, cái phần đó. Và cái gì á, thì con ngồi lâu được, mà ngồi lâu quá cái nó get boring. Có cái phương pháp nào khác để đuổi cái đó để cho mình ngồi được không? Thì bật tivi lên coi. Con này ngủ đi. Ngủ không được thế này. Muốn cho nó ngủ, nó không ngủ, nó không đau em đấy. Tôi không biết cái nào khác nữa hết. Cần hỏi, cần dí tôi. Giảng hoài vẫn chưa hiểu như thường. Cái boredom đó chỉ là một cái cảnh giới thôi. Ngồi chịu đựng cái nó hết boring. Mình cứ chụp vào nó một cái là nó cứ boring hoài. Còn nó nhàm một cái cứ ngồi yên cái tự nó hết nhàm. The question she has is that at first when you cross your legs, and it might apply to all, the majority of you, it hurts so much and it's unbearable. Once you break through the pain barriers, then it becomes more bearable in the future. That's supposed to happen. As long as you don't attach to your discomfort. If you don't attach to your discomfort, okay, then the pain becomes more bearable as you sit. It's right now it's unbearable. The people who still find it unbearable is because you are heavily attached to your discomfort. You hate being uncomfortable. You hate being painful.
This is why you cannot overcome it. It's you, it's not the pain. It's your mental obstruction. It says, I hate this, I hate this, I hate this. Because of that, it will not stop hurting. 法师说 This is the secret about cultivation. Because you are so stupid, I'm getting fed up with it. That I'm trying to tell you, just sit there and bear it and stop complaining about it. It goes away. You sit there and keep on complaining. I don't know about this guy. I don't trust him. You know, it's going to break. You're going to get hurt. This is unscientific. You know, my doctor tells me it's bad for me. You have all kinds of excuses. It never stops hurting, ever. Right, Randy? You can be sitting for the next 20 years and keep on hurting. So, 法師說 cười, bây giờ như là cười rồi. đúng cái hồng tâm này, đúng cái hồng tâm này. Có nhiều người nhột không dám nhìn tôi nữa. There's some people who feel like I've been addressing them, so they don't dare look at me in the face anymore, in the eyes anymore. I recognize who all of you are. Yes. It sounds like people are so interested in this pain thing, huh? Leg pain thing, huh? Like it's been, how long has it been now, Ước? 3-4 years now? It still hurts like hell, right? What if you try to increase the hurt until, just to show that, okay, just try to increase it. You tell your wife to come and sit on your legs. I'm serious. Yeah, no, I mean, I can increase the pain by twisting a little bit. No. You tell your wife to sit on your legs. Until they break. You get his permission. You can break them now. I'm serious about this, folks. I'm teaching you a very important amount. The Venerable Bhikshuni here told you one Dharma. You bear it until when you doze off. There's no more pain. There's one aspect that shows you there. It's all up here. As long as you attach it, as long as you forget about it, it goes away. Okay? The other way is that you watch yourself die. No one that gets it. You sit there until you die. You prepare to die. How much hurting can you do to me? Can you kill me with the pain? No, you can't. Go ahead and kill me. Go ahead and sit on my legs. Sit until my legs break. You see, if you do it yourself, you say, I'm going to twist it, I'm going to take a knife and keep it around, and then you will stop yourself. But when your wife sits on it, she will never stop. Women are like, excuse me. See what I mean? You have to let go. As long as you still control it, you will not let go. I think I'm being facetious. There's a Dharma behind it. Does it make sense to you, Tex? Yes. We will let go. We will find excuses to stop. But if someone else who really hates you, who never mind. Okay, if it's someone else under someone else's control, okay, you cannot help. You have to watch yourself die. It's the only way left. You die. And so that's what Lan experienced. If you allow yourself to die, then when you break through the first pain barrier, the subsequent ones are so much more bearable. As long as you are not willing to die, it will never decrease. Does it ring a bell, Randy? That's right. You're too afraid of death.
will keep on hurting. You know, you will be coming to the Chanchi for the next 20 years. It still keeps on hurting. Because you're afraid of death. You're afraid to die. You cannot let go of life. That's why you have to hurt. Isn't that beautiful? As long as you are attached to life, you have to hurt. Does it make sense to you, Roberta? Thì giảng cái việc cho quý vị nghe, cái phần này quan trọng. Có nhiều đệ tử theo tôi đó, học với tôi đó, học mấy năm trời đó, ngồi chân vẫn đau như thường. Bắt ngồi bao nhiêu chân vẫn đau như thường. Ngồi một tiếng ngồi cũng đau, ngồi 2 tiếng cũng đau, ngồi 1 ngày cũng đau, ngồi nửa ngày cũng đau. Tại sao như vậy? Tại họ chấp vào cái đau của họ. Cái đau là phải chấp nhận nó thì nó mới hết được. Còn cái đau mà quý vị không ghét nó, chán nó thì nó không bao giờ nó hết. Tại nó là cái cửa mà để nó vào nó đánh bên hoài. Còn cái pháp tôi dạy quý vị, pháp thứ nhất sư cô sư bà mới nói cho biết là quý vị, nếu quý vị mà ngủ gật thì không đau. Có nghĩa là sao? Mình không chú ý nó không có đau nữa. Hồi nãy cô Giai nói tôi chọc nó chơi, nó đúng đó. Không chú ý nó không đau nữa. Đừng để ý nó biến mất ngay lập tức. So Janice, you were right. I was making fun of you. You're not crazy yet. Okay? But did I explain it in Vietnamese or English? I forgot which part. English only or Vietnamese? Vietnamese, not yet in Vietnamese, right? Okay. This is important. Nếu quý vị hồi nãy ông Ước nói là nếu mà ngồi thiền chân nó đau như vậy, mình càng ngày mình tăng cường cái đau mình đó, nó có hết đau không? Tôi nói nó không hết đâu. Nó là sao vậy? Đó. Tôi nói muốn hết đau, biểu bà xã ngồi lên chân mình đó. Ngồi chân nào chân nó gãy nó sẽ hết đau ngay lập tức. Ông tưởng tôi đùa. Tôi không có đùa đâu. Tại vì nếu như mình tự làm cái đau mình á, một ngày nào đó mình sẽ ngừng lại. Còn người khác mà làm đau mình, họ không biết ngừng lúc nào, thành mình cứ tiếp họ làm đau đến tột cùng nữa là mình sẽ hết đau. Cái pháp á là mình nhìn mình chết, mình chấp nhận cho nó đau luôn đến khi mình chết luôn. Cái người mà sợ chết á không bao giờ hết đau hết. Okay? Any questions? They're called the untouchables. Whatever they do, we can't touch them. So you pray, they don't touch us. That's all we do. And this is the rule, the Dharma in my teachers. When you're over 70 years old, when you're a left-home person, you do as you please. No one's going to touch you. Doesn't matter. If she puts him in a butcher block, I don't care. We send him to Pureland afterwards. You make up for it. See what I mean? Anyway, is it clear? Nghe có hiểu không? Cái pháp này là mình nhìn mình chết, mình xả cái lòng tham sống của mình cái lòng sợ chết của mình. Cái đau là một cái hiện tượng mình sợ chết. Quý vị còn sợ chết không bao giờ hết đau hết. Nhưng Lan nói hồi nãy cái gà Lan nói hồi nãy là cái cảnh giác đó là cái cảnh giới của cái người mà không còn sợ chết nữa. Người mà không sợ chết á, cơn đau đầu tiên á qua một cái cơn đau thứ nhì nó bớt, cơn đau thứ ba nó bớt một tí nữa, cơn đau thứ tư nó bớt thêm tí, càng ngày nó càng bớt đến trình độ nó không còn làm mình phiền não nữa. Nó tuyệt vời như vậy. Phải không sợ chết mới tới được. Còn sợ chết, còn tham sống, còn sợ đau tới không được. Chấp cho mày chết luôn, cho mày gãy luôn, nó hết đau. Nhưng ngồi đó mà
nhúc nhích một cái, kéo một cái nha, là nó vẫn còn đau như thường. Dễ sợ như vậy. Không được chấp. Cái đau là đau thôi. Tại sao mình đau? Mà đau là tại mình tạo cái đau khổ cho người ta, bây giờ tới nó hành cái chân mình để nó trả đũa lại. Mình chấp nhận nó một cái là nó giải quyết. Còn mình kháng cự nó một cái, nó tới nó hành mình hoài à. Hiểu không? Giảng gì như vậy mà làm không được thôi à. Biết rồi mà làm không được thôi. Bây giờ sư bà tỉnh lại nè. Người ta đâu có chân mà mình thấy đau đâu. Đó là vẫn dùng cái lý trí để mà đối phó nó, vẫn trật như thường, vẫn trật như thường. Cái tế gì ở đó mình không cần dùng lý trí để mà nói mày đau hả, mày đau hả, đau cho coi, không làm gì hết đó, ngồi đó thôi, chỉ chừng nào nó hết đau thôi. Chứ còn mình ngồi nó suy nghĩ làm sao mà đối phó với cái đau này, ai mấy cái mụ ai cũng tủm tỉm cười hết, ngồi cũng tính toán với nhau hết, làm sao mà hết đau, làm sao hết đau, ngồi tính toán nghĩ cách hết đau. Mình không tính toán, nó đau một cái mình ngồi mình chịu trận thôi là nó sẽ hết đau. Nó giảng gì như vậy, nói hoài 4 năm trời không ai chịu làm như vậy hết. Nhiều khi tôi bực mình quá, tôi nói huyệt tuyệt ra thử có ai hiểu được không. Hello there, anyone understand my words today, huh? Yeah. Đau là tại mình cái tâm mình nó đồng phải đau. Mình tâm mình yên, mình bình thản, mình không có đau. Chỉ đau khi nào mà tâm mình động thôi. Chẳng như nó động tại mình bị phiền não. Yes, question. Yes. Con hỏi cũng như là bị thiệt hay như là lại thế nọ thì có thể ở đường đi tắt mình thay nọ như vậy là có thể làm rất là khó. Được mà giống như thay nọ có thể khó, mà giống như là thì trong cái trình từ mà từ chỗ mà sơ thiên, nhị thiên, tam thiên, tứ thiên đến không vô duyên sự, thức vô duyên sự, vô sở hữu sự, cái tưởng cái tự sự mới đến diệt họ tự đến nữa thôi. Thì 4 cái tầng bậc còn lại nữa có phải người hành giả phải trải qua 4 giai đoạn nữa, hay là người thầy họ biết được là người học trò sẽ đến đó chăng, hay là người học trò cảm nhận được cái đạt đến đó nữa thôi. Học trò thầy không nổi đâu. Người thầy được, học trò thầy tại học trò còn thô. Okay, any other questions? Okay, so shall we stop and cross our legs for a little bit? Bây giờ mình ngừng lại, mình xếp bằng được không? Yes, question. Cái sao? You don't have a problem. Là không có vấn đề hết, mình không cần đổi. You don't need to change anything. Này Như Hương, nghe thầy nói cho rõ ràng này. Khi mà tư tưởng nó nhảy lên như vậy, đừng có chạy theo nó. Không cần thiết. Đang dùng cái trí mình, cái tâm mình đang động, tâm mình đang suy nghĩ, thì nó không có bớt đau đâu. Vô ích. Đừng có dùng cái trí mình nữa, dùng cái lý trí mình là chết, là trật đường.
Mình ngồi thiền để mình không dùng trí nữa. Đằng này mình gặp cái cảnh giới, mình dùng lý trí để mà đối phó cảnh giới là mình chết, đi lạc đường rồi. Đó không phải là thiền. Cái đó là thế gian pháp. Cái thiền môn đó, mình gặp mình không làm gì hết. Chấp nó luôn. Hiểu không? Đừng có suy nghĩ, đừng có đối phó nó, mình chấp nhận thôi. Cái tinh thần mình là tinh thần chấp nhận. Ok? Chứ không phải là mình đòi này, đòi nọ. Ok? If you are in pain, quý vị đang đau. Ok? Amy, translate this. If you're in pain. 如果你很痛的话 If you're in pain and you learn to accept it and endure it. 然后你学着去接受它，然后就忍耐。 Nếu quý vị bị đau mà quý vị hiểu, chấp nhận và chịu đựng nó, nhẫn nó, ok, là quý vị đang giải quyết cái đau đó. Then you are solving that pain right there. You don't need to do anything more than just enduring it. You're what in that pain? Endure, run. You're soaking that pain. Is that what you said? Yes, you just endure it. Bear it. 所以就是忍耐。 Okay? 是一直忍。 If you endure it, then the pain goes away a lot quicker. 你如果忍的话，那个痛会消失的比较快。 Tại vì nếu quý vị nhẫn được như vậy, cái cơn đau nó sẽ đi qua lẹ hơn. Okay? Now, if you cannot endure, trường hợp quý vị nhẫn không được thì làm sao bây giờ? 如果你没有办法忍受呢？ Ai mà nhẫn nổi không? Giơ tay tôi coi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You can't, right? You can't endure it. Right? Can't endure it. It's just too much. Right? That means that you do not have enough blessings yet. Work harder at planting your blessings. I'm serious about this. There's no way to make you understand. If you got the blessings, you just can do it. You don't have the blessings, I can explain to you until I'm blue in the face, you still can't do it. You don't have enough blessings yet. Plant more blessings. 所以说，如果你觉得你就是不能忍受的话，这就代表说你的福报不够。所以法师说，再怎么解释呢，也没有用。所以你要种福。 Nếu như tôi giảng như vậy xong rồi á, mà quý vị vẫn làm không được á, có nghĩa là sao? Có nghĩa là quý vị chưa đủ phước. Lo trồng thêm phước đi. I'm not talking about just any kind of blessings. Tôi không nói chuyện bất cứ là phước nào chứ. You need blessings with Mahayana to help you deal with this Mahayana problem, this Mahayana test. Is it clear? Là phước gì? Phải bất cứ là phước gì không nha. Quý vị đang thất bại với một cái bài thử thách, cái cơn thử thách của Đại Thừa. Thành phải lo trồng phước với Đại Thừa mới gỡ được cái thử thách đó. Hiểu chưa? Cúng 10.000 cái bài vị. Cứ đúng đủ 10 vàng bài vị nó hết ngay lập tức. Nhắm mắt suy nghĩ. cứ lo có phương pháp là nếu mình ngồi được á, có nghĩa là mình có đủ phước. Mình chưa đủ phước á, ngồi không nổi á, chỉ trong phước đi. Nó giản dị như vậy, cứ ngồi đi suy nghĩ thầy phải cho con phương pháp thứ 3. Thầy không có phương pháp nào thứ 3 hết đó. Con không làm thôi, ráng chịu thôi. Ngày này thầy cho 2 phương pháp là quá trời rồi đó. Không làm ráng mà chịu. Don't sit there and tell me, so either you do it, some people you claim that you can do it, okay, fine. If you tell me I can't do it, then I have to go plant blessings.
And not only any kind of blessings, but Mahayana blessings. Can you give me something else easier? I say, no, I can't. I give you 2 already. That's all you deserve today. 所以说要种福，要种这个根大乘佛教的福。那他说，有没有第3个选择？然后法师说没有，就只有这2个选择。Any questions? Yes, Thomas. What specifically counts as Mahayana blessing What counts in Mahayana blessings? versus just like anger? There's a lecture on this. There's a lecture on this. Mahayana blessings? I think so. Did we lecture on this? I think this question has been raised Did we? at least 2 times. So what are the Mahayana blessings? That saves me some thinking time. Huh? Whatever to the temple, donation, labor to the Mahayana temple. Yeah, something like that. Okay. Yeah, thanks for reminding me. I sometimes get old and I forget. Huh? And mention that is for the 3 Dharma. The triple rule. But you go to Hinayana temple, also triple jewel is no difference. Yeah, you would have to go to the Maya temple and then mention that. No. You still go to Hinayana temple, you can do exactly the same thing. No difference. This is the secret. I'm sure I taught you that. Mahayana is not attached to marks, remember? If you have to go to Mahayana temple to create Mahayana blessings, boy, Mahayana is too narrow. You go to Hinayana temple, you still can create blessings, Mahayana blessings. You go to Zen temple, you still can create Mahayana blessings. I'm sure I taught you that. I don't want to mislead you. I definitely don't remember that. Ever talked about it? I may have not been here, but I don't remember it. It was a long time ago. There's no recollection. So what's Mahayana blessings? What's Mahayana blessing? I didn't explain this 所 to you. 以大乘佛教的福是什么呢？ Phước đại thừa là cái gì? Hả? Let me explain to you what Mahayana blessings are. It's the teachers and the Buddhas and the Bodhisattvas. It's the teachers. Including good and knowing advisors. So that would make a cheesecake offering to you. That's plenty of Mahayana blessing. I'm no Mahayana teacher. I'm only a mouthpiece. Okay? You have to choose a teacher you feel is teaching Mahayana. You go there, you make offerings to the teacher. That's Mahayana blessings. For example, Master Hsuan Hua, even though he's gone, you go to any of his temple. Okay? Make an offering. You say, I want to offer this to Master Hsuan Hua. You don't even have to say that. For example, every year, Heng Liang here organizes a trip, bus trip. They get up here and they hop on the bus and drive to CTTB and on Friday night, and they stay Saturday night there, and they each pay like $40 or $50 or $80 or something like that to the CTTB. Okay, why are they doing that? Certainly not for Heng Lu, not for Heng Shuo. No, they're doing it for Master Hsuan Hua. That's Mahayana blessings of the best kinds, of the better kinds. If they were to offer to Heng Shuo, not same quality. Got my drift? It's the teacher. Make sense to you? Cho rõ ràng. Giảng phần này rõ ràng nhất, tiếng Việt chứ vi hiệu nhất Quảng Ngân á, là cứ suối ta làm bậy không à.
Ở chùa này á, sư cô Hằng Lượng á, năm nào cũng tổ chức một cái chuyến đi Vạn Phật Thành. Leo sinh xe bus tới đó rồi người cúng cho chùa 40 đồng, 50 đồng, 100 đồng thì tôi không biết nữa. Chắc năm này phải tăng giá lên tí. Bây giờ quý vị hiểu cái pháp nào rồi phải tăng thêm tí nữa. Sau tới đó như vậy, cũng như vậy. Thì như vậy là cái vị đang làm gì? Cái vị tới cái chùa đó, tới làm đó là tại vì sao? Tại vì thầy Hằng Luật hả? Có tại vì sư bà Hằng Trì hay là tại vì thầy Hằng Thật á? Đâu có. Người ta tới đó là tại vì họ muốn tới đó để tham dự cái lễ của Ngài Tiến Hóa. Tức là nói cái khác, một cách gián tiếp là họ cúng dường cho Ngài Tiến Hóa. Đúng không? Cái đó là pháp đại thừa đó, phước đại thừa đó. Phải cẩn thận. Nếu quý vị họ mà làm như mỗi năm mà Quảng Ngân làm như vậy thì cái phước đó là phước mình cúng dường cho một cái vị tăng của Tam Bảo, cái trình độ của Ngài Tiến Hóa. Đúng chưa? Còn nếu quý vị tới đó mà bỏ tiền ra cúng cho thầy Hằng Thật chẳng hạn thì cái phước đó nó nhỏ hơn cúng cho Ngài Tiến Hóa hơn nhiều. Đúng không? Thầy nó quan trọng dễ sợ lắm. Cúng chọn mà đúng thầy mà cúng thì phước mình lớn dễ sợ. Chọn thầy trật ráng mà chịu. Đúng không Quảng Ngân? Phải khuyên người ta chọn đúng người đó thì phước rất là lớn. Còn chọn tầm bậy ráng mà chịu. 所以大乘佛教福报是你佛菩萨及老師的福報，所以你要供養他們。Thì cô tới cái chùa chùa Thái Lan cũng là chùa Tam Bảo vậy. Đâu khác gì đâu. Được một cái vị sư Thái Lan sao bằng Ngài Tiến Hóa được. Một trời một vực. Thì cái nào lợi hơn? Phải suy nghĩ lấy chứ. Phải khôn nhá. Phải chọn thầy mà cúng. Go ahead, Amy. You know how to translate? Okay, not meant for Vietnamese. I already did. Oh, you did? Okay, it's meant for the Chinese. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? You have to be careful about it. Okay, you have to plant blessings by choosing the right teacher, the right temple, the right places. Okay, if you choose the wrong ones, okay, then it's your fault, no one else's. By the way, I have a lot of people like the young man who came here because of he followed Janice, I think, from San Jose down here, and he came and then he said before leaving, he says, Master, I wish you would go to San Jose, organize a Phổ Chi in San Jose. I said, yeah. What's wrong with that? 法师说那个有一个年轻人他跟着 Janice 从那个从 Janice's boyfriend， 他从San Jose下来，然后那个他在离开之前跟法师说，他希望法师能够去San Jose做一个佛七。那法师说，你们觉得是哪里？这听起来哪里不对？What's wrong with that? Trật chưa nào? Vì vô tu vô chứng với vào đại chúng, hai cái nó giống nhau hả? Hai cái nó giống nhau hả? Nè Như Hương, khoan nữa, đừng đi xa quá. Cái kinh chỉ nói là người cúng cho vị vô tu vô chứng thôi. Có kinh có nói cái nào là vào đại chúng không?
Khoan, đừng nhưng nữa. Tôi hỏi rõ ràng trả lời. Có kinh có nói là cái đó có nghĩa là tu cúng cho đại chúng không? Có hay là không? Không có. Ok, đừng có hỏi tiếp nữa. Cái đừng có hỏi tầm bậy. Hỏi phải có bằng có cớ đàng hoàng mới hỏi được. Đừng có chế ra mà hỏi là tôi không có phí thì giờ nó trả lời mấy cái chuyện đó đâu. Đương nhiên là hơn rồi. Đọc trong kinh 4 tứ thập như tôi giảng đó. Cái kinh đó, có ai cho sư cô Như Hương mượn cái kinh tứ thập như cái phần tôi giảng nha. Cô hiểu lầm tôi rồi, tôi không giảng như vậy đâu, không có đâu. Nghe lại cái băng giảng đó. Bây giờ có cái nghe lại lần nữa đi ha. Ok, nghe cho kỹ, đừng có hỏi tầm bậy tầm bạ rồi tôi buồn lắm. Ok. Where were we? What's wrong with that? Yeah. That's right. Couple things. Nó trật chỗ này, hai cái phương diện trật. The two thing aspects are wrong. The mountain does not go to Muhammad. Don't ask the mountain to go to Muhammad. You go to the mountain. Okay? Why not? Because it's sincerity. It shows sincerity. Don't make it convenient for me to cultivate. All right? Cái câu nói là mình không cái núi nó không tới với ông thánh Mohammed. Okay? Ông Mohammed phải lên núi. Có nghĩa là sao? Muốn tu phải chịu khó, chứ đâu phải chừng nào muốn thuận tiện tôi mới tu đâu. Đâu gọi là tu, đâu có thành tâm gì ở trọng á. Hả? Phải thuận tiện quý vị mới tu hả? Vậy tu làm cái gì? Tu là tu khi mà không thuận tiện mình tu mới là quý á. Can you translate that? Pháp sư ý思就是 Is that what you meant, huh? Huh? 法师意思就是说，他应这要怎么 translate 啊？对，就是不应该是对他方便的方，他不应该有那种要以我方便的想法来修行。他如果真的想要修行，他应该自己就构成心的话，他自己就会来这样子。对。Does it make sense to you? Text? Yes. Number two, what's number two? Number two is that you're not worthy of it. That's what I was thinking. Thứ nhì là sao? Mình có xứng đáng để mà được thầy tới tổ chức hay là không chứ? Cứ nghĩ là thầy phải tới tổ chức cho tôi, vừa phải thôi chứ. Sức bao nhiêu mà đòi tôi tới tổ chức cái Phật thất cho quý vị? Quý vị làm gì xứng đáng để tôi tới tổ chức cho quý vị? Phí thời giờ tôi để mà tổ chức cho quý vị. Let me be blunt with you. What makes you think you deserve that I teach you? Don't be so full of yourself. In Buddhism, is a concept, very important concept in Buddhism, in Mahayana Buddhism, you should be aware of something called Dharma Vessel. Đến cái Phật giáo mình ngày hôm qua tôi giảng con người đó có cái quan niệm rất là quan trọng. Quan niệm tên là pháp khí. Quý vị phải xứng đáng rồi pháp mới được truyền cho quý vị. Còn quý vị không xứng đáng, pháp không cho quý vị đâu, không có phí pháp cho quý vị đâu. Đừng có tưởng, đừng có tự cao quá. Don't be so full of yourself. If you're not worthy of it, the Dharma will not be transmitted to you. Don't think that the teachers
the good no advisors is hungry for disciples or for followers. They're not. Only when you're worthy of teaching, they will teach you. You're not worthy to be taught, you will not be taught. Trust me. They're not looking for disciples. They're not looking for trouble. Because all disciples do is bring a lot of trouble. Give me more, please help me more, please help my mother, please help my father, please help my teacher, please help my uncle. Okay? Don't be so full of yourself. Be more humble. Okay, now I feel better. 再来就是说，你们要值得可以被教这样。It took me a lot of years. Now I have the courage to bring it up. Go ahead, translate. 就是说你们要值得被教，所以你们要很谦虚的。就是不要以为说老师都是所有的老师都是很想要很多学生跟弟子这样子。法器 is Dharma Vessel. 法器哪个器？用气的气。法器就是说你们要是能够是这个法器。器 is utensil. 法器 ，yeah， 法器，对，才是值得，才可以值得被教这样子。你要 You see the concept about the 法器 is that the 法器 is a vessel, and the vessel has to be clean. For example, you offer food to me. You want to make sure that the bowl is clean before you put food in, right? Because if you put food into a dirty bowl, you can't give it to me anymore. It's useless to me. Okay? That's why the vessel, the Dharma vessel concept is very important. Are you worthy for you to be filled so that it becomes useful, becomes of value? If you're not worthy to be filled up, then you're no Dharma vessel. Okay? It will not be wasted on you. Cái pháp khí cái quan niệm pháp khí nó quan trọng. Tại vì giống như cái vị lúc mà cúng đồ ăn vậy, cúng cho đồ ăn một cái người xuất gia vậy, thì cái tô đó nó phải sạch. Thì quý vị để đồ ăn vào mới cúng được. Còn để đồ ăn vào cái tô dơ xong đưa chứ cúng người ta được. Pháp khí quan niệm nó cũng vậy á. Là cái mà đừng cái pháp đó phải xứng đáng để được cái pháp để vào cái chỗ đó. Chứ không thôi pháp không để vào chỗ đó được. Mình phải xứng đáng pháp mới tới được. Chứ đừng tưởng là pháp cần mình đâu. Okay? Go ahead and translate. 所以气就是盛装东西的，那所以它必须要是清净的，才可以值得盛装东西，这样子。可以吗？ All right. Any final question? Ai thắc mắc gì khác không? Two questions. Yes, Lila, go ahead. Sao? She raised a question. I ignore her for. Với lại muốn biết khi mà ngồi thiền, có số người mà thiền bị tẩu hỏa nhập ma là tại họ ngồi trật cái Bị cái gì? Ngồi thiền bị gì? giống như Khùng hả? Bị tẩu hỏa nhập ma. Cái đó bị tẩu hỏa nhập ma chuyện thông thường lắm. Tại vì tu trật theo cái đường phương pháp trật. Phương pháp trật không phải bằng tưởng trật, mà tại vì cái phương pháp tu trật, cái thiền đó nó tiến bộ cũng rất là lẹ, mà lọt hố cũng rất là lẹ. Tại cái phương pháp thiền tu phải có người dạy đàng hoàng. Cái người dạy mà người thầy mà dạy phương pháp thiền bậy á, là sẽ bị tẩu hỏa nhập ma dễ lắm. Ok, không phải là dễ không, mà còn khi mà người bị tẩu hỏa nhập ma như vậy rồi, người thầy gỡ không được. Tại họ dạy trật mà sao mà gỡ được. Còn người mà dạy trúng thì có thể gỡ được. Okay. Người mà dạy trúng, người mà bước phương pháp dạy đàng hoàng á, thì khi gặp những cảnh giới như vậy gỡ còn được. Tại hiểu cái phương pháp để mà gỡ.
Còn cái người mà thầy mà dạy thiền tầm bậy tầm bạ, phần lớn mấy thầy dạy thiền toàn tầm bậy không á, thì họ không có cái phương pháp để mà gỡ. Ok, đừng nói chuyện xa vời. Ngay những cái người mà tới khoảng chừng nhị thiền thôi á, sẽ có một cảnh giới mà gặp cái ma giới, mà phần lớn những vị thiền sư gỡ không được, học trò kẹt mà gỡ không được, không biết làm sao mà gỡ. Trình độ rất là thấp, nó tới nó quýnh rồi. Tại sao bị gặp cái vụ như thầy mới nói nhị thiền á, mà dướng vô á, tại sao bị dướng? Tại vì ma nó tới, nó lúc đó lúc mình tới nhị thiền, cái cơ thân thể mình nó phát quang, thì tụi thiên ma nó ở trên nó thấy được cái người nào tới nhị thiền, nó tới nó quýnh cho nó không cho tới, nó không cho tiến bộ nữa, nó chặn ngay lập tức. Thì đừng có thiền nữa. Sợ xanh mặt. Tu nó phiền lắm, tu có nhiều cái uẩn khúc lắm. Thành ra tu phải có thầy, chứ còn tu mình nó phiền lắm. Bởi cái bên Đại Thừa mình lúc mà tu á, cái người Việt Nam có cái tập tục rất là xấu, rất là tệ hoại, là cứ nghĩ là tới học lóm xong đi về tu mình thôi. Mấy người đó toàn bị tù hao nhập ma. Còn cái người mà có thầy đàng hoàng, càng như những người theo ngài Tiến Hóa chẳng hạn, người ta tu tới nơi tới chỗ mà lẹ nữa. Còn mấy người mà cứ nghĩ về nhà dựng cái chòi lên hoặc là lên núi để mà tu này nọ, phần lớn họ bị kẹt hết. Tại họ gặp những cảnh giới mà ma giới mà họ không biết phương pháp để giải mấy cảnh giới đó, thì họ kẹt. Tụ họ nhập ma chỉ là một cái cảnh giới mà bị kẹt, bị tù ma nó mê hoặc thôi, gỡ nó thôi như đó. Okay. Thành ra nhắc lại cho biết ngày hôm nay, cái bài học ngày hôm nay á, đối với cá nhân á, là lúc mà muốn tu thiền á, phải có thầy, đừng có tu mình. Okay. Nếu có thầy á, thì không có gì phải sợ hết. Còn nếu mà chọn thầy trật á, thì ráng mà chịu, phải biết chọn thầy. Đâu cần vào chùa đâu. Phải có cái người thầy để mình lúc người thầy hướng dẫn của mình, lúc mình có những cái thắc mắc đó. Phần lớn khi mình tu như vậy có những cái cảnh giới. Hồi sáng có 2 người học trò tôi là Chủ nhật mới tới buổi sáng thôi, thì tới hỏi tôi cảnh giới là như vậy. Cái cô kể, tôi cười lắm, cô nói là cô bận dễ sợ, Chủ nhật bận lắm, thành ra buổi sáng chỉ tới được buổi sáng thôi, xong chiều phải đi, có công chuyện phải đi. Thì cô nói bắt đầu bây giờ thiền mà tôi không dạy thiền nữa, bất trước vô đại chúng buổi sáng là ngồi thiền sang ngồi làm như vậy thôi. Bây giờ về nhà thích tụng kinh rồi ngồi thiền. Nói cái sáng này mới hỏi với tôi, bẩm thầy, con có cái vấn đề mà con dám hỏi trước đại chúng, tại con sợ mắc cỡ, con sợ là làm phiền đại chúng. Tôi nói thì có gì nói tôi nghe. Nói là thưa thầy, dạo này con về nhà con thiền, con thích, con giống như tới chùa con ngồi cũng xếp bằng cũng niệm Phật như vậy. Dạo này con niệm Phật một cái, nhắm mắt lại như thầy dạy, nhắm mắt lại một cái, Phật đến ngay lập tức, con thấy Phật ngay lập tức. Không phải thấy Phật không mà sáng hào quang, sáng huy hoàng, đẹp dễ sợ. Tôi nói ủa sao mà thiền hay dữ vậy, chỉ cho thầy. Thầy thiền mấy chục năm, 10 mấy năm trời, thầy chưa bao giờ thấy Phật hết á. Tôi đùa. Thế mới hỏi tôi là như vậy có hại gì không thầy? Tôi nói có đó tốt, không có hại gì hết. Ok. Vấn đề mà thấy được như vậy là tại mở được con mắt. Anh mở mắt được ánh sáng đó. Người nó có căn cơ nói. Người thành tâm dễ sợ. Thành ra lúc mà thành tâm mình niệm Phật, mình thành tâm như vậy, mắt nó mở ra để thấy được ánh sáng, thấy được Phật. Dễ sợ như vậy. Không dạy tôi không dạy thiền, tôi làm lơ luôn. Cái vị tưởng tôi dạy thiền, tôi đừng tưởng bở, tới cả năm tôi không dạy nữa. Chưa lùi, chưa bơi. Okay. Thành ra không dài như vậy mà cái thành tâm không nó ra như vậy, dễ sợ như vậy, ra như vậy xong rồi lật chạy tới hỏi là làm sao, có gì nguy hiểm không? Khôn như vậy đó. Tới hỏi, tôi trả lời không có gì nguy hiểm, đừng có sợ. Để tôi dạy, tôi nói là Phật tới
cũng không nên mừng. Tại sao như vậy? Mình mừng như vậy, lần sau mình ngồi mình đòi thấy Phật là mình chết, đúng không? Ma tới mình cũng không có buồn. Tại ma tới mình buồn, lần sau mình sợ. Ma là sao? Chứng là ma đó. Nó tới nó hành chứ mình sợ mình dám. Okay. Thành cái quan trọng là không phải tu ít tu nhiều. Vấn đề là khi mình tu phải có cái người để giúp mình hướng dẫn để đúng cái đường hướng. Với quan trọng hơn nữa là có người để mình tới mình hỏi, khi mình bị kẹt mình hỏi. Chứ còn lúc mình cứ nghĩ mình biết hết rồi là chết. Cái ý là mình biết cái gì mình cũng biết, cái gì mình tự túc, cái gì mình tự lo, mình hiểu hết tất cả phương pháp, đọc hết bao nhiêu cuốn sách rồi, biết bao nhiêu nghe, biết bao nhiêu người thầy rồi. Tôi nói cái vị nghe, đọc 1,000 cuốn sách này nữa nó không thể nào diễn tả hết tất cả những cảnh giới quý vị sẽ gặp, không bao giờ đủ hết. Bao giờ tu luyện phải cần một người thầy để mình tới mình hỏi, để nhờ người thầy gỡ cái kẹt của mình. Cái đó là tu đại thừa đó. Những người quý vị nghe mà nói là tôi xếp bằng xong rồi tôi lên núi, rồi tôi xuống sông, hay là tôi xuống vực thẳm để tôi tu một mình tôi, mấy người đó tu pháp tiểu thừa nhưng phải pháp đại thừa. Pháp đại thừa mình là phải chạy theo người thầy, không được tu một mình. Quý vị chỉ có quyền tu một mình khi nào tu một mình được? Khi nào người thầy cho phép quý vị tu một mình. Chứ quý vị không có quyền quyết định mình tu một mình, chứ đủ khả năng. Hiểu chưa? Thì kiếm ông Tuyên Hóa mà hỏi. Sao mà hỏi tôi, làm sao tôi biết nữa. Thì nó biểu tôi đi qua bên qua ở xa để mà tổ chức thiền thất. Hồi nãy tôi nói là sao? Mohammed đâu núi đâu có tới Mohammed đâu. Mohammed phải tới núi chứ. Không tới ráng mà chịu, sao mà đòi như vậy được. Đúng có xứng đáng đâu mà dạy. Nói đi là muốn đồng sư mà còn không chịu đi kiếm thầy nữa thì tại sao thầy phải dạy quý vị làm cái gì? Có xứng đáng là mới dạy đâu. Tới để mà quỳ xuống xin chưa chắc đã dạy nữa. Đừng có tưởng. Thỉnh pháp mà trật không có cần dạy. Cô đừng có tưởng bở. Khó lắm. Mình không xứng đáng mà đòi cái gì. Phải làm cái gì để cho người thầy thấy mình xứng đáng được dạy chứ, đúng không? Chứ mình cứ nghĩ là mình đặc biệt, mình giỏi, có mình cái gì mình hơn người ta, mình phải dạy, thầy phải dạy cho mình, thầy phải giúp cho mình. Xin lỗi quý vị á, người thiện trí thức chân thật á, không cần giúp quý vị đâu. Chừng nào mình xứng đáng họ sẽ giúp, không xứng đáng không giúp. Đừng có tưởng bở. Người thầy chân thật là như vậy đó, không giúp quý vị đâu, đừng có tưởng bở. Okay, lots of Vietnamese. Forgot what I just said. It's a more Vietnamese problem than an American problem, I guess. Is that right? Oh no, it's not an American problem. It's critical when you cultivate. You need to choose a teacher. You need to have the proper teacher. If you have the wrong teacher, okay, you'll be in big trouble. Why is the teacher is important? The teacher, you can tell the importance of the teacher because, number one, he gives you the proper way of, the proper technique. Number two, more importantly, when you have a problem and you come, you ask your teacher,
You can tell that the teacher is able to solve your problem or not. If your teacher cannot solve your problem, run away from that teacher. Is it clear? A teacher is supposed to be able to help you solve your problem. Do not sit there and think that you're so special that the teacher must have you as a disciple or something. No, they're not true teachers. The true teachers, you have to be worthy to be taught. Don't tell me, like this young man who came up to me and said, you should go to San Jose and organize a PHωρίI, because you know what it means. It means that I'm worthy. I deserve to be taught a PHωρίI in San Jose. My immediate reaction is that, no, you're not. If you dare ask me that, then you're not worthy to me for you to be taught. You have to fool yourself. Okay? My master says, when the cup is full, the cup of tea is full, you cannot pour tea into it anymore. It's a waste of time. It's a waste of tea. Is it clear? All right. 要翻译了。法师说，当你在修行的时候，有老师，那个正确的老师是很重要的。所以说，为什么？因为那个有正确的老师会帮助你解决你的问题。如果你遇到一个老师，你问他问题，他没有办法，回答你或者帮你解决你的问题的话，那你们就要非常注意。You notice that I keep emphasizing you the lesson of humility. Okay? Because I see that so often people out there who come to us and assuming that they have this attitude as if they're so special and that they need special attention and so on and so on. It's wrong. If you have that kind of attitude, those who are willing to teach you are not true teachers. Because they only teach you to reinforce your stupidity. The true teachers are the ones who say, no thanks, go somewhere else. Okay? Until you deserve to be taught, then you'll be taught. You don't deserve to be taught. They're not going to waste the time. That's why you need to be so much more humble. Okay? Unless you're humble, unless you're respectful, no one will teach you. Trust me. Uh, 所以说那个法师说他一再强调那个要谦虚，就是当你够谦虚的话，如果你有一种就是我很特别，我就是值得要被教的那种态度，那些会教你的老师其实他们不是真的会帮助你的老师，他们只是在only reinforce your stupidity, your arrogance, your 就是他只是在reinforce， 他只是在增加，就是一直助长你的这个愚昧跟污名这样子。Okay, and this is the common mistakes of modern day people. This is why there are a lot of teachers out there, and they shop around. They go from teacher to teacher and so on, thinking that they're getting the best. No. They don't realize that those who are willing to teach them are lousy teachers. Okay, and that's the nature of things right now. Yeah. There are a lot of teachers who are eager to have a lot of disciples. They're not teaching the right things.
unfortunately. They're working in a quota of disciples and stuff. It sounds like I've been criticized of something like that. I don't mean to criticize. I'm just saying that you have to discern very carefully. Okay? Any final question? Hết giờ rồi. Yes. Không thông cảm. Không cảm làm cái gì? Không thông cảm. Không phí thì giờ thông cảm làm gì hết. Let me give you an example. Can you see this? Can we blow this up? Hey, Danny, well, how do you blow this thing up? There you go. This is from a guy in San Jose who I got it. Come back. Go back to the. Thank you. It's a guy from San Jose that who used to learn Chan from me, and this is and he struggled a lot after we stopped going to San Jose, and then he attended our assembly in San Jose 2 weekends ago, and he got a lot out of it. He came to me. He said, "I'm so impressed with your students. I can't even sit anymore with them. I can't keep up with your students anymore." And so he came back and he started practicing Chan again. And he sent me this email here in Vietnamese. And so I will leave it in Vietnamese for the people who understand Vietnamese. Those who don't understand Vietnamese, just tough luck. You have to take up Vietnamese class pretty soon. What? He had been calling Skype every day. Is that the guy? Yeah, that's what he says. Anyway, so this tells you how heartfelt it was. Okay. He says, let me basically translate for you into English. And you can do Chinese right away because then you won't forget. He says, last Saturday during the Dharma talk, you promised to stop by San Jose because of Dharma propagation. I'm very happy to be able to see you, meet with you, and a great assembly again. And we respectfully ask for your compassionate guidance in our cultivation. 这是写给老师的信，就是他在San Jose以前有跟老师修禅，那他就说上星期六我们很高兴可以参加你在San Jose的法会，然后我们希望你能够compassionately 就是慈悲的能够可以继续来这边办法会。And he says, I continue to cross my legs as a way you taught me. Eat a little bit less, and therefore I don't get as sleepy anymore. To be able to meet with you and your pupils from Los Angeles re-energize me to continue to cross my legs.
他说我之后就继续的打坐，然后少吃。tiếng Việt được phải không? Đọc rõ không? 然后少吃，所以这样我就不会很贪睡。那跟你还有你从洛杉矶来的学生帮助，让我又对这个打坐又非常的精进。Okay. And then he continued. He says, the other night I was able to sit for an hour. 他说另外一天我可以坐1个小时，在另外一个晚上。And then I seem to have entered emptiness. 而我好像入了这个空的境界。And I saw an image of the city very clearly, and yet there's no sound, as if I was watching a silent movie. 我看到了一个城市的景象，但是没有声音，好像我在看一个没有声音的电影一样。But for about 30 seconds or 1 minute, then I started coughing and I came back to reality. 但是大概30秒到1分钟之间，我就开始咳嗽，所以我就回到了现实。What does it mean? Có nghĩa là sao? Cái phần này nghĩa là sao? 法师问说这是什么意思？你们觉得这是什么意思？ What does it mean? This gentleman here does not sit anymore. Somehow, the presence of you lay people in San Jose made him feel compelled to sit again. And he was able to sit for an hour. He couldn't. He was able to sit for half an hour, 45 minutes. That's his maximum. Okay. Now he could sit for an hour and then he enters Samadhi. And when he entered Samadhi, he's opened his eyes. He saw the city. He saw this vision. So it's the eye, the spiritual eye. Remember the lady I said earlier about sitting there, closing her eyes and see the Buddha and see the light? Okay? Similar kind of eyes. I don't know why it happened only to my pupil, never to me. Okay? So this is amazing. Look at how sincere this guy is. This is very heartfelt email. You notice this. This came from his heart. It says, I'm so happy to see you. And you invigorated my practice. I started sitting again, and all of a sudden I have this state. I want to share it with you. He didn't even know what it is. 法师就说这是什么意思？意思就是说他看到他后来就很精进的做了1个小时，然后他就开了他的天眼，所以就看到了东西。Okay? And then he says, your instructions and your direct words are such that those who have enough blessings will be able to get it. The majority of the people cannot take it because of their knowledge of Buddhism and their practice, the practice method they've been taught for many years are a bunch of garbage. Okay, I'm not looking at anyone in particular, okay? Please do not misinterpret my. 他说你直接的这个开示，可是让这个有足够福报的人才可以听得懂。然后，我 and something，而让其他的。Who started you thinking? Okay, and he says, even my own wife is like that, but I don't dare say anything to her. 他是不是说没有福报的人没有办法接受，因为他们都有很多 garbage thinking。OK， 然后他说就好像就连我的老婆也是这样子，但是我不想要正面告诉他。And I follow. I
I frequent the Go Sage Temple, which I did recommend to him, and listen to your teachings on the MP3 files. And after a while, naturally, I will have enough blessings to understand. And I'm accumulating merit and virtue and blessings, and hope to be able to attend the Chan Chi in May. 他说他有去这个金山寺嘛，然后而且他有在听这个老师的 MP3 的那个开示，所以他说希望他能够种足够的福报及功德，可以来参加5月的禅期。Okay, questions or comments? I feel for him because he's very sincere, and he suffered from something called lack of directions. 他是说他觉得他非常的有诚心，而且他的痛苦是在于他没有人给他这个方向。Quý vị có hiểu cái tâm trạng cái ông này tội lắm, là tại vì mặc dầu cái ông người này là người theo Phật pháp mới đây thôi, thì cái bà khéo lắm, vợ tại ông này là ông kỹ sư mà có địa vị trong xã hội, thành ra có lũng củng, rồi xong rồi ông mới bà xã thì chuyên môn đi nghe mấy hòa tượng thượng tọa đủ hết, mấy thầy nào mà hòa thượng thượng tọa tới xong rồi đều đi nghe giảng pháp hết. Thì bà này mới giới thiệu cho ông chồng cái ông này Phật pháp, ông này cũng tin đi theo, cũng nghe hết tất cả. Xong rồi ông tu thì ông có những cái vấn đề, những thắc mắc mà giải quyết không được. Ok, thành ra lúc mà ông gặp tôi cách đây 2 năm dạy thiền cho ông, dạy cách dụng công cho ông, thì ông mới khám phá ra những cái lời, những cái cách phương pháp ông học trước giờ nó trật hết. Rồi những cái khi mà ông có những vấn đề họ giải quyết cho ông không được, thành ra ông mới nói, ông nói là vợ con vậy nói gì cũng được, đi theo đấy, toàn học toàn nghe trong chuyện tầm bậy không, là cái đọc sách xong rồi ngồi ra mà dùng cái vọng tưởng mình dịch ra cái kênh gọi là giảng cái lời, cái chữ, chứ không phải dạy từ cái kinh nghiệm đã từng đi qua đường đó rồi, hiểu không? Cái người mà chưa hiểu thì chỉ đọc cuốn sách thôi để mà tưởng tượng thôi. Còn cái người đã qua cái cảnh giới đó rồi á, là dẫn qua một cách lẹ làng lắm, không có do dự gì hết. Ok, thành những cái người mà người thầy mà chưa đi qua được cái con đường đó rồi á, toàn tưởng tượng ra không, dạy toàn tầm bậy không giải quyết được vấn đề người ta. Thành ông này cũng đau khổ với sợ lắm, ông muốn tu, ông bị kẹt, mà người thầy ông gỡ ông không được. Ông ao ước dễ sợ lắm, ao ước được chỉ dẫn để mà tu thôi, nó không có. Không có dễ đâu, chưa đủ phước, mình chưa hiểu là phải cần trồng thêm phước nữa. Pháp này chỉ đòi làm thôi, không hiểu là muốn thành công là phải có phước, phải nói trồng phước để mới thành công được. Thì trồng phước đi, đừng làm đã, khoan làm, đi trồng, tiếp tục trồng phước đi. Nó rõ ràng như vậy đấy. Có gì tôi đâu có gì nói cái gì mới lạ đâu. Chưa đủ phước thì đó, đi trồng phước đi. Gì đâu, có gì đâu mà suy nghĩ. Okay, so let me tell you, this comes from a very heartfelt man because he wanted to cultivate, and he went to a lot of these well-known Chan teachers, the famous ones, all of them, and he followed the different methodologies. The Vietnamese like that, they very well researched. They went to all the teachers, they meet with all the major teachers and asked them personal instructions. This guy did.
He wanted the same from me. I said, no, you can't meet with me. Sorry, I don't have time for it. And so what happened is that this guy wants to learn, wants to practice. And so he has all these different conflicting instructions. So he followed them one after another. And when he runs into obstruction, runs into problems, no one can help him how to get out of these problems. So you don't know how thirsty he is for some help to guide him. Okay? And so he appreciates when he doesn't give up long enough, he begins to understand why the instructions are so and so. Okay? But what he doesn't get yet is that if you have obstructions, then don't cultivate so hard. Go and plant blessings first. Don't try to sit yet. It's too soon. Work. Plant your blessings. Help others practice. Because if you do not have blessing, you can sit, you can go and practice for a week, a month, a year, 3 years, 10 years. It's not going to do you much good. This is what Westerners, especially modern day people, don't understand. They feel they're so special, they can practice, they can sit, and then they're ready for it. No, they're not. Plant your blessings first. Work. Okay? Translate and we stop here. No more questions. 法师就说他就是他非常诚心想要修行，所以说他一直试了各种不同的方式，以及得到很多不同的这个教导他的方式。但是当他走到一个就是修行中有遇到障碍的时候，他就不知道该怎么办，因为没有人可以帮助他。所以法师说，其实就是你们要先如果你有太多这个业障的话，你就是应该要先work， 就是工作，就是种福这样子。然后不要以为说你可以做，就觉得你已经可以开始修行。So how do you plant blessings? 所以你要怎么种福呢 ？To your parents. One final comment. 你要孝顺父母。Cái lời cuối cùng tôi nhắn quý vị, làm sao mà trồng phước bây giờ? Trả hiếu cho cha mẹ đi. Đó là phước đại thừa đó. That's Mahayana blessings. If you feel it to your parents, that's Mahayana blessing. Sorry, it's was over so much. Okay, we try to be more on time. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding earth free will pass below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind, and when its retribution body is done, be all born a land of utmost bliss.